Xin chào các bạn. Video hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về chức năng của cổng A trên mạch Uno ha. Thì trên cái mạch Uno chúng ta sẽ thấy nó có các cổng A từ A0 cho tới A5. Thì chữ A đây có nghĩa là A lock ha. Thì cái cổng này nó chỉ có một chế độ duy nhất là chế độ ngõ vào thôi, input thôi, chứ nó không hỗ trợ ngõ ra. Đó. Và điện áp đưa vô cái cổng này nó không được quá 5V. Nếu mà quá 5V nó sẽ làm hỏng cái mạch Uno này ha. Thì bài tập này đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu coi khi mà mình đưa một điện áp thay đổi từ 0 cho tới 5V thông qua một cái biến trở như thế này, thì giá trị của cái cổng A0 này khi mà nhận được thì nó sẽ nằm trong cái khoảng giá trị nào ha. Chúng ta sẽ gắn một cái đèn led vào một cái cổng digital có dấu ngã nha. Rồi khi mà mình thay đổi cái điện áp vào cái cổng A lock này thì đồng thời nó sẽ làm cho cái đèn này nó sáng. Bây giờ mình sẽ mở cái đoạn code lên cho các bạn xem. Rồi, thứ nhất, cho cái cổng A0 cho tới A5 này nó chỉ có một chế độ là input thôi, thành ra cái câu lệnh mà pin mode input này mình có hoặc không có đều được nha, mình có thể bỏ qua cũng được. Đó. Rồi, ở đây mình sẽ học thêm một cái câu lệnh mới, đó là câu lệnh xuất ra cái màn hình nha. Câu lệnh serial nó xuất ra cái màn hình chỗ này, cái giá trị của màn hình ở đây nó sẽ xuất ra đây các giá trị. Đó, mình sẽ khai báo một cái serial begin đây ha. Sau đó mình sẽ đọc cái giá trị của cái cổng A0 thông qua câu lệnh analog bit ha, và nó sẽ đưa giá trị vô cái biến value. Sau đó mình sẽ in cái biến value này ra, in cái biến value ra đây để mình xem thử coi khi mình thay đổi cái biến trở này thì cái cổng A0 nó sẽ nhận những cái giá trị gì ha. Ok, bây giờ mình sẽ tạp lên, mấy bạn theo dõi cái giá trị ở đây trong khi mình dặn cái biến trở này ha. Rồi, đầu tiên mình dặn biến trở về 0 đi. Rồi, mấy bạn sẽ thấy ở đây nó là 0V, thì giá trị của cái cổng A0 nó sẽ nhận vô là 0. Giả sử giờ mình dặn lên maximum là 5V thì bạn sẽ thấy cái giá trị của cổng A0 này là 1023 ha. Bây giờ mình sẽ giảm đều dần này, các bạn theo dõi nha, cái giá trị này nó sẽ giảm. Đó. Các bạn thấy giảm không? Đó. Rồi, như vậy chứng tỏ một điều là gì? Là cái điện áp, cái khoảng điện áp từ 0V cho tới 5V nó sẽ tương ứng với lại cái khoảng giá trị đọc được của cổng A0 này là từ 0 cho tới 1023, đúng không? Vậy bây giờ mình muốn đổi cái giá trị 0 tới 1023 nó trùng với lại cái điện áp từ 0 đến 5V thì mình sẽ thêm câu lệnh này ha. Stop đi. Rồi, mình sẽ thêm câu lệnh này. Ở cái này để in ra. Rồi, câu lệnh này nó sẽ chuyển cái giá trị của cái 0 tới 1023 sang 5V ha, bằng cách mình lấy giá trị mình nhân cho 5, mình chia cho 1023. Rồi bây giờ mình sẽ thử nha. Clear. Rồi, đang là 0V, ở đây cũng là 0. Bắt đầu mình dẫn biến trở nè. Rồi mình dẫn biến trở lên 2V. Ở đây nó chuyển thành 2V này đúng không? Đó, bây giờ mình dẫn tiếp 3V8. Đây, giá trị là 3V8. Mình dẫn lên 5V. Rồi, ở đây thành 5V. Đó, như vậy là mình đã chuyển cái khoảng từ 0 cho tới 1023 sang cái giá trị theo cái bức điện áp mình đưa vô ha, qua cái công thức này. Đấy, qua cái công thức này. Ok ha. Rồi, như vậy cái cổng A lock ở trên cái mạch Uno nó sẽ nhận một cái điện áp thay đổi liên tục từ 0V tới 5V, thì nó sẽ tương ứng với lại từ 0 cho tới 1023, đúng ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ thử cái đèn led này, thử xem khi mà mình thay đổi cái biến trở này nè thì cái đèn led này nó sẽ như thế nào. Thì đây mình có khai báo cái cổng digital số 10 là ngõ ra, đúng không? Thì ở đây như lần trước mình đã học thì cái cổng digital mà có dấu ngã này thì khi mà điện áp khi mà nó cái giá trị nó nó ghi ra thì nó có giá trị từ 0 cho tới 255. Như vậy có nghĩa là 0 cho tới 1023 nó sẽ tương ứng với lại 0 cho tới 255.
đúng chưa? Bây giờ mình phải thay đổi như sao cho hai cái giá trị này nè nó tương thích với nhau, bằng cách mình sẽ dùng một cái hàm map ha. Hàm map này nè nó sẽ thay đổi cái giá trị nhận vào của cổng A0 để nó chuyển từ 0 tới 1023, nó sẽ tương ứng với lại 0 cho tới 255 nha. Rồi bây giờ mình sẽ thử. Ok rồi, mấy bạn cũng xem cái kết quả đây ha, và cái kết quả của cái đèn. Rồi đó, như mình dặn lên maximum thì nó tương ứng lại 255, đúng không? Thì giá trị của điện áp lúc này là 5V. Rồi giờ mình sẽ dặn cái biến trở giảm dần. Các bạn theo dõi cái đèn led và theo dõi cái giá trị của cái này nó sẽ thay đổi ha, nó sẽ giảm dần xuống 0 đây. Rồi mình sẽ thấy là cái đèn led nó tối dần ha, để mình zoom lên chút xíu. Ok rồi, thì lúc này là 1/7 nó tương ứng với lại 86. Bây giờ mình giảm nữa đó, mấy bạn thấy cái đèn led nó tối dần đúng không? Đó, nó tắt luôn rồi đó, 0V, đúng chưa? Đó, nó sáng dần lên, nó sáng dần lên đó, thấy không? Ok chưa? Lại 5V nó sẽ tương ứng với lại 255. Rồi như vậy sau bài học này coi như chúng ta đã tìm hiểu được các cổng ở trên cái mạch Uno ha, bao gồm cổng digital và cái cổng analog. Thì cái cổng digital các bạn lưu ý là nó có hai loại ha, một loại có dấu ngã, là một loại có thể xuất ra xung, là giống như cái bài của mình điều chỉnh cái điện áp trung bình ngõ ra đó. Thì cái cổng digital này nó sẽ có hai cái chế độ là ngõ vào và ngõ ra. Đối với ngõ vào thì nó chỉ nhận hai mức là cao hoặc là thấp. Thì mức cao hoàn toàn là từ 3V trở lên, mức thấp hoàn toàn là từ 1,5V trở xuống ha. Và cái khoảng từ 1,5 cho tới 3V là cái vùng không xác định. Thì mình lưu ý là mình không để cho cái cổng này nó rơi vô cái vùng không xác định. Rồi nếu cái cổng này ở chế độ ngõ ra thì mình sẽ cần phân biệt cái cổng có dấu ngã và không có dấu ngã. Cái cổng mà không có dấu ngã thì nó chỉ có hai mức thấp và cao. Còn cái cổng mà có dấu ngã thì nó sẽ xuất ra cái giá trị dựa trên điện áp thay đổi từ 0 cho tới 5, thì nó sẽ tương ứng với từ 0 cho tới 255 ha. Rồi đó là cổng digital. Còn đối với cổng A từ A0 cho tới A5 thì nó chỉ có một chế độ duy nhất là chế độ ngõ vào mà thôi. Thì nó sẽ dựa vô cái điện áp thay đổi từ 0 cho tới 5. Thì cái ngõ vào giá trị nó sẽ từ 0 cho tới 1023 ha. Đó. Vậy là coi như là mình đã tìm hiểu được các loại cổng chế độ. Rồi hẹn mấy bạn bài tập tiếp theo ha. Bye bye.